Chào anh em thợ máy và các bạn nhá. Hôm nay lại có một cục máy của chiếc xe Win trước màn hình đây. Tôi đã có clip ngắn giới thiệu cho các bạn rồi. Xe này chạy bị cạn nhớt các bạn nhá. Hôm nay tôi sẽ chi tiết xem chiếc xe này hỏng cái gì và sửa chữa như thế nào các bạn nhá. Mời các bạn chú ý theo dõi. Đầu tiên tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái phần hơi nhé. Đây phần hơi thì chạy nó bị cạn nhớt thì chúng ta phải doa lòng và lên cốt luôn các bạn nhé, doa lòng lên cốt để lòng mới này. Để phần hơi nó đơn giản như vậy thôi, doa lòng mới, thay piston mới và lên cốt các bạn nhé. Còn cái gom phớt thì khi nào các bạn lắp thì các bạn thay sau. Đây là cái phần hơi. tiếp theo tiếp theo là cái phần đầu bò này các bạn nhé. Đầu bò này thì các bạn kiểm tra hai cái cây nấm này, kiểm tra như này các bạn nhé, kiểm tra rơi như này, nó bị rơi thì các bạn thay, còn không rơi thì các bạn doa lại. Đây, kiểm tra như này không rơi thì các bạn phải doa lại nhé. Các bạn doa lại để cái mặt này nó tiếp xúc vào đây, nó không bị hở, nó kín các bạn nhé. Các bạn phải doa lại, các bạn phải doa lại như thế này, doa xoáy này cho hai mặt tiếp xúc nó được kín nhé các bạn nhé. Đây là cái phần đầu bò, hai cái cúp áp này ở cái phần đầu bò đây nhá. Tiếp theo nữa là cái phần trục cam này. Cái phần trục cam này đây là tôi tiện rồi nhá, tôi tiện lại rồi, bi này thay rồi và bi này thay rồi. Cái trục cam là giữ lại mỗi cốt trục này thôi và tiện lại hai đường này, tiện nhẫn các bạn nhá, tiện nhẫn thay vòng bi này và thay cái vòng bi này. Trục cam của xe Thái là rất bền, các bạn không nên thay cả các bạn nhé, các bạn thay bi là được và các bạn tiện hai cái này. Tiếp theo là hai cái này các bạn nhé. Đây, lúc tháo ra là nó có gợn nhưng bây giờ tiện lại rồi, nó phẳng rồi các bạn nhé, tiện nó phẳng này. Đây tương tự được, tiện lại nó phẳng rồi các bạn nhé. Thế là phần hơi đầu bò. Tiếp theo đến phần côn các bạn nhé. Phần côn thì xe Win nó dễ hơn xe bình thường một chút, là cái này là cái bánh ở côn trên các bạn nhé. Cái bánh côn trên nó chả có gì cả, nó chỉ là một cái bánh bằng sắt như thế này thôi, và nó có một cái gioăng đây, gioăng và mấy con ốc đây hãm vào thôi, không có gì cả. Cái này thì không hỏng được các bạn nhé, cái này không bao giờ hỏng, để nguyên không thay, đúng chưa? Đây là cái trục cần số nhé các bạn. Trục cần số của xe Win thì nó lại nhìn nó có vẻ rất đơn giản hơn xe Vinway các bạn nhé. Trục cần số nhưng chẳng làm sao cả các bạn nhé, để nguyên không thay. Đây là cái côn sau, đây côn sau các bạn nhé. Côn sau này thì đã được thay mới rồi các bạn nhé. Đây côn mới cứng rồi, côn sau này đã được thay rồi, thì bây giờ không cần thay nữa các bạn nhé, chỉ rửa ráy sạch sẽ đi là ok. Đó là về phần côn. Còn mấy cái gioăng phớt này rách thì chắc chắn là phải thay mới rồi các bạn nhé. Gioăng chắc chắn tháo ra là rách, mà chắc chắn là phải thay mới rồi. Đấy là về phần côn. Mỗi xe nó một bệnh khác nhau các bạn nhé, không phải xe nào tháo máy ra là cũng phải thay hết đâu, nên các bạn chú ý vấn đề này. Tiếp theo đến cái phần máy, phần giữa máy nhé các bạn nhé. Giữa máy thì nó có cái cục biên này, quay gần vào lần nữa. Rồi, đây là cái cục biên thì các bạn phải làm cái gì? Thứ nhất là các bạn thay đuôi bi cơ này mới này, cái này phải thay mới, và cái tay biên này các bạn phải thay tay mới. Chốt này thay, trong này có một cái dọ các bạn nhé, dọ bi trong này là phải thay này các bạn nhé.
nhé, các bạn chú ý nhé, các bạn thay lẻ chứ các bạn không nên thay cả cái cục biên này, cả cục biên của xe win Thái này. Các bạn mà thay cả cái này nó bằng một con xe luôn ý, các bạn nhé. Các bạn thay lẻ thôi, thay đôi bi cơ này, một hai, thay tay biên này mới, và thay cái dọa biên mới các bạn nhé. Đấy là cái phần biên. Đây, đây là phần số các bạn nhé, phần số này, con số này nó không hỏng các bạn nhá, kể cả xe chạy cạn nhớt hết nước nó cũng không hỏng được số này các bạn nhé. Nhưng mà các bạn tháo thì các bạn vẫn phải kiểm tra từng bánh răng một, đúng chưa? Đây tôi kiểm tra rồi, không vấn đề gì, tôi để nguyên không tháo các bạn nhé. Đó là về phần số. Còn cái trục này thì các bạn chỉ cần tháo ra, các bạn kiểm tra răng thôi, đúng không? Răng cũng có cọ sát vào đâu, là cũng có mạt nhôm này. Để các bạn kiểm tra răng có ok thì các bạn để nguyên các bạn nhé. Nếu mà cái răng này nó hỏng, nó mòn thì các bạn phải thay nha. Thế là vấn đề về trục này, trục này phần khởi động. Đây, tiếp theo là cái phần cái vách này các bạn nhé. Cái vách này thì các bạn thay cái gì? Thì đây nó có một vòng bi ở đây, nó dính đây. Đây các bạn nhé, một vòng bi nó dính đây. Vòng bi này nó sẽ làm chỗ này này các bạn nhá. Đây có hai vòng bi này rơi rồi, hai vòng bi này thay luôn mới. Còn cái vách này là các bạn không phải thay các bạn nhá, thay bi thôi. Ok, mỗi xe nó một bệnh, tôi nhắc lại với các bạn này, mỗi xe bổ hết ra như này, không phải xe nào cũng phải thay hết cả đâu nha các bạn nha. Cái gì giữ lại được thì các bạn giữ lại, còn không thì không dùng được các bạn phải thay mới. Đấy, đây là hôm nay là vấn đề về làm máy của chiếc xe Win 100 nhé, Win xịn đấy, Win Thái các bạn nha. Bạn nào còn thắc mắc thì hãy bình luận bên dưới, tôi sẽ trả lời cho các bạn sau. Như vậy vừa rồi tôi chia sẻ cho các bạn về vấn đề về hơi này, về hơi đầu gò côn này, biên máy các bạn nhé. Chia sẻ cho các bạn về vấn đề về máy của chiếc xe Win này, tất cả mọi thứ là cần thay và cần sửa những cái gì giữ lại tôi chia sẻ trong clip này rồi các bạn nhé. Ai còn thắc mắc gì thì bình luận bên dưới, tôi sẽ tạm dừng video tại đây. Chúc các bạn xem video vui vẻ các bạn nhé.